Phật thuyết Đại Thừa Vô Lượng Thọ Trang Nghiêm Thanh Tịnh Bình Đẳng Giác Kinh, tập 272. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Xin mời mở quyển kinh ra. Khoa hội trang 38, đếm ngược hàng thứ hai. Đếm ngược hàng thứ hai. Đầu đề là kiến thọ hoạch nhẫn. Xin xem kinh văn. Phục do kiến bỉ thọ cố, hoạch tam chủng nhẫn. Nhất âm hưởng nhẫn, nhị nhu thuận nhẫn, tam giả vô sanh pháp nhẫn. Đây là nói đến lợi ích của chúng sanh, nói đến chỗ cứu cánh. Đây là sự thọ dụng chân thật. Người thông thường của chúng ta nói tu hành chứng quả. Trong Phật Pháp nói là khế nhập cảnh giới. Ở chỗ này cùng với kinh Nhân Vương dùng từ nhẫn để biểu pháp. Nhẫn có nghĩa là cho phép, nghĩa là đồng ý. Lời của Phật nói nghĩa lý rất sâu. Chúng ta nghe rồi không hoài nghi, có thể khẳng định, có thể thừa nhận, thì gọi là nhẫn. Cho nên trong chú giải của lão cư sĩ Hoàng Niệm Tổ có nói: tin, cái lý khó tin mà không mê hoặc thì gọi là nhẫn. Cổ Đại Đức vì chúng ta mà giải thích chữ nhẫn này. Huệ tâm an pháp được gọi là nhẫn. Dùng lời hiện nay để nói chính là chúng ta dùng lý trí. Để chúng ta biết được khẳng định tất cả các pháp mà Như Lai đã nói. Cái này cũng gọi là nhẫn. Nói đến chỗ cứu cánh chính là ở các buổi giảng của chúng tôi thường nói về chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Chúng ta đối với Kinh Đại Thừa mà Phật đã nói, chân tướng của vũ trụ nhân sanh, đặc biệt là Đại Phương Quảng Phật Hoa Nghiêm Kinh, chúng ta có thể tin tưởng. Niềm tin này vô cùng khó. Vì sao vậy? Vì chúng ta chưa gặp qua, xưa nay chưa từng nghĩ đến. Bây giờ nghe Phật nói như vậy, lại có thể tin tưởng. Hơn nữa lòng tin này không phải là mê tín. Không phải mê tín. Thông thường gọi là chánh tín. Chánh tín là
đối với chân tướng sự thật tuy là chưa biết được, nhưng mà có lý do để tin tưởng điều đó. Là lý do gì vậy? Thích Ca Mâu Ni Phật không nói dối. Giống như trong Kinh Kim Cang đã nói, Như Lai là bậc nói lời chân thật, nói lời đúng đắn, không nói lời vọng ngữ, không nói lời giả dối. Do đó chúng ta có thể tin tưởng. Niềm tin này gọi là chánh tín. Vậy có phải là đắc nhẫn hay không? Không phải. Điều này hoàn toàn chưa đắc nhẫn. Cái gì gọi là đắc nhẫn? Tự bản thân bạn chứng đắc mới gọi là đắc nhẫn. Chỗ này đã nói 3 loại nhẫn. Không phải là người thông thường. Trong Kinh Nhân Vương có nói vô sanh pháp nhẫn chính là loại thứ 3. Người nào mới chứng được là thất địa, bát địa, cửu địa Bồ Tát chứng được. Đây không phải là Bồ Tát thông thường. Từ chỗ này chúng ta có thể suy rộng ra. Âm hưởng nhẫn là sơ địa, nhị địa, tam địa Bồ Tát chứng đắc. Nhu thuận nhẫn là tứ địa, ngũ địa, lục địa Bồ Tát chứng đắc. 3 loại nhẫn này là từ sơ địa đến cửu địa. Thập địa Bồ Tát đã chứng thì không gọi là pháp nhẫn, gọi là tịch diệt nhẫn. Đây là bậc cao nhất. Do đây có thể biết, đến thế giới Tây Phương Cực Lạc, ở nơi đó nghe pháp tu học, những câu nói này chính là đảm bảo cho bạn có thể chứng được Bồ Tát Ma Ha Tát. Bạn có thể chứng được. Đây là giấy đảm bảo, bảo đảm cho bạn có thể chứng được quả vị địa thượng Bồ Tát. Dụng ý thực sự của câu nói này là ở tại chỗ này. Nếu chúng ta hiểu rõ đối với thế giới Tây Phương Cực Lạc thì tự nhiên sẽ sanh tâm muốn về. Vì sao vậy? Ở thế gian này của chúng ta, bạn muốn chứng đắc quả vị địa thượng Bồ Tát không dễ dàng gì. Hay nói cách khác, hoàn toàn không thể chứng được. Trong cuộc đời này của chúng ta, nếu có thể chứng được quả vị Tu Đà Hoàng thì quá tuyệt vời rồi. Tu Đà Hoàng so với sơ địa Bồ Tát thì còn kém xa. Điều này nhất định phải biết. Đoạn kinh văn này, ý nghĩa thực sự của nó chúng ta đã hiểu rõ. Bây giờ chúng ta hãy xem tên gọi của 3 loại nhẫn này. Trước tiên là giảng rõ ràng cái tên này. Pháp Sư Tịnh Ảnh đời Nhà Tùy có kinh Vô Lượng Thọ Nghĩa Sớ. Pháp Sư y theo bản dịch của Khang Tăng Khải. Cái bản dịch này trước kia chúng tôi đã đọc qua.
Ngày trước ở Đài Trung, lão cư sĩ Lý Bỉnh Nam đã từng giảng qua. Tôi cũng đã nghe qua. Ở trong chú giải, Pháp Sư có nói: tầm thanh ngộ giải, tri thanh như hưởng, danh âm hưởng nhẫn. Đây là sơ địa, nhị địa, tam địa Bồ Tát đã chứng được. Cách nói này cùng với Đại Thừa Khởi Tín Luận, Bồ Tát Mã Minh dạy cho chúng ta cách tu học là như nhau. Bồ Tát Mã Minh dạy cho chúng ta phải nghe kinh học giáo như thế nào để bạn có thể ngộ nhập. Hay nói cách khác, bạn mới có thể nhận được sự thọ dụng chân thật. Ngài nói cho chúng ta 3 việc. Việc thứ nhất là ly ngôn thuyết tướng. Âm hưởng nhẫn chính là ly ngôn thuyết tướng, chính là không chấp vào lời nói. Lời nói là phương tiện, không nên chấp trước. Bạn phải nghe điều gì? Bạn phải nghe nghĩa lý trong ngôn ngữ đã nói. Không chấp vào lời nói. Như vậy gọi là biết nghe. Còn đọc kinh, kinh điển là do văn tự viết ra. Văn tự là ký hiệu của lời nói. Khi đã không chấp vào lời nói thì chúng ta còn chấp vào văn tự hay sao? Đương nhiên là không chấp. Cho nên có những người vô cùng chú trọng vào việc khảo chứng. Đây là người có học ở thế gian. Họ làm công việc này. Họ không phải là người tu hành. Người tu hành là ngộ nhập cảnh giới, là hai sự việc. Một mực chấp vào khảo chứng thì chắc chắn không thể ngộ nhập cảnh giới. Họ xem Phật Pháp như một môn học của thế gian để nghiên cứu. Kinh điển trở thành thế gian Pháp. Bên trong thế gian Pháp là gì? Chúng ta có thể nói là văn học ở trong Pháp thế gian. Xem kinh điển như là tác phẩm văn học để nghiên cứu. Việc này cùng với học Phật không có liên quan. Sai phương hướng rồi. Đương nhiên mục tiêu cũng khác nhau. Những người chúng ta học Phật, đặc biệt là đồng tu xuất gia, trong một đời này bạn thật sự muốn thành tựu tam học giới định huệ thì bạn không thể không biết. Ngôn ngữ văn tự không được chấp trước. Có cần hay không? Cần. Vì đó là phương tiện mà. Nó sẽ hướng dẫn chúng ta nhập vào cảnh giới. Trong kinh Kim Cang có một thí dụ rất hay. Thế Tôn đã nói tất cả các pháp trong suốt 49 năm. Ngài thí dụ như một chiếc thuyền. Chúng ta muốn qua sông, từ xưa muốn qua sông cần phải có thuyền. Pháp là gì? Pháp là thuyền qua sông.
Chúng ta nhờ chiếc thuyền này đưa qua sông. Sau khi qua sông rồi, vậy thì còn cần chiếc thuyền này nữa không? Không cần nữa. Nếu như còn mang theo chiếc thuyền này thì bạn làm sao lên bờ được chứ? Nên không cần thuyền nữa. Cái thí dụ này rất hay. Nhưng mà lúc bạn chưa qua sông đến được bờ bên kia thì chiếc thuyền này rất hữu dụng cho bạn. Sau khi đến bờ bên kia thì chiếc thuyền này không còn tác dụng gì. Hay nói cách khác, đến một ngày nào đó bạn thật sự đại triệt đại ngộ, minh tâm kiến thánh rồi, thì 3 tạng 12 bộ kinh giáo trong cặp mắt của các bạn xem đó là những thứ gì? Là một đống giấy vụn mà thôi. Thích Ca Mâu Ni Phật 49 năm ngày nào cũng thuyết pháp nhiều như vậy, cả thảy đều vô ích. Đến lúc đó bạn mới vào được cảnh giới này. Nhưng mà bạn chưa minh tâm kiến tánh thì lời Phật nói là có ích cho bạn, sẽ giúp đỡ cho bạn. Nhưng mà bạn không thể chấp trước. Mà một mực chấp trước nó thì vĩnh viễn bạn không thấy tánh. Đây là chỗ khó trong việc học Phật Pháp. Vì sao có người rất chăm chỉ, người rất là cố gắng, thậm chí có người đã tu học mấy chục năm, tu học cả cuộc đời. Theo người thế gian của chúng ta nói chỉ là nhà Phật học mà thôi. Họ không thành Phật được. Họ không vào được cảnh giới Phật. Đạo lý là ở chỗ này. Vọng tưởng phân biệt chấp trước họ không buông bỏ được. Bồ Tát Mã Minh dạy cho chúng ta điều thứ hai: lìa tướng danh tự. Danh tự là gì? Ở trên kinh Phật có rất nhiều danh từ thuật ngữ. Giống như ở chỗ này đã nói cho chúng ta 3 danh tự: âm hưởng nhẫn, nhu thuận nhẫn, vô sanh pháp nhẫn. Đây đều là danh tự. Tam bảo Phật Pháp Tăng cũng là tướng danh tự. Tướng danh tự là gì? Muốn truyền đạt ý nghĩa cho dễ dàng, nên mới đặt ra là giả thuyết. Bạn không nên cho là thật. Nếu bạn cho là thật, vậy là chấp trước rồi. Bạn thêm phiền phức. Bạn đã lắp kín cửa ngộ rồi, tắc nghẽn rồi. Danh từ thuật ngữ của Phật học không nên chấp trước. Điều thứ ba thì càng sâu hơn: lìa tướng tâm duyên. Tướng tâm duyên là gì? Sau khi chúng ta nghe rồi, thử nghĩ cái câu này có ý nghĩa gì? Cái đoạn này là ý nghĩa gì? Đây chính là trong tâm của bạn đang phan duyên. Bạn lại sai rồi. Cho nên nghe Phật Pháp không thể phan duyên, không thể nghĩ nó có ý nghĩa gì. Nó không có ý nghĩa thì bạn mới có chỗ ngộ. Nếu bạn mà nghĩ ý nghĩa của nó, bạn đã nghĩ thì không phải là ý của Phật nói ở trên kinh. Không phải là ý của Phật. Là ý của ai? Là ý của chính bạn. Như vậy thì không phải là phiền phức hay sao? Phật đâu có ý. Không nên nói Phật Bồ Tát không có ý, A-la-hán cũng không có ý. Bạn mà nghĩ nó có ý nghĩa thì sai rồi. Không thể nghĩ. Lúc nghe, nghe hiểu thì hiểu, nghe không hiểu cũng không cần phải nghĩ. Tuyệt đối không nói nghe không hiểu thì tôi đi nghiên cứu. Hãy thử nghĩ càng sai, càng nghĩ càng đi xa. Vậy thì phải làm sao? Nghe không hiểu cũng chẳng sao, nghe lại lần thứ hai. Tuyệt đối không nên suy nghĩ, không nên tưởng tượng, không nên nghĩ ra nhiều giả thuyết. Cho nên cách đọc kinh Phật cùng với cách đọc sách của thế gian là hoàn toàn khác nhau.
dùng phương pháp của thế gian để mà đọc kinh Phật, thì kinh Phật trở thành văn học của thế gian, không thể nào khai ngộ. Cho nên nhất định phải hiểu điều này. Âm hưởng nhẫn, Bồ Tát của địa vị này chính là sơ địa, nhị địa, tam địa. Họ đã thực sự nguyên tắc của Bồ Tát Mã Minh vậy, họ đã làm được rồi. Khi họ nghe kinh nghe pháp thì có thể lìa tướng nói, lìa tướng danh tự, lìa tướng tâm duyên. Dùng cái gì để nghe? Dùng tâm như bất động, dùng tâm thanh tịnh. Ở đây nhất định không có phân biệt, không có chấp trước. Nếu như không có vọng tưởng thì đương nhiên là cảnh giới rất cao. Ở chỗ này vọng tưởng có thể là vẫn còn, nhưng họ không còn chấp trước, không có phân biệt. Cho nên sau khi họ đã nghe thì họ có thể hiểu được ý nghĩa trong kinh. Bài kệ khai kinh đã nói: nguyện giải Như Lai chân thật nghĩa. Do đó họ có thể chứng được âm hưởng nhẫn. Lời của người xưa nói rất là có ý nghĩa. Tầm thanh ngộ giải, tri thanh như hưởng. Đối với âm thanh, họ đã hiểu được âm thanh là cái sự việc gì. Danh tự tánh không. Phật giảng rất là nhiều danh tướng. Danh tự là tánh không. Âm thanh cũng là tánh không. Cho nên họ có thể đối với âm thanh, danh tướng không phân biệt, không chấp trước. Nghe như vậy mới có thể ngộ nhập. Đây không phải là cảnh giới của phàm phu. Cảnh giới của phàm phu khi nghe kinh, nghe pháp thì khởi tâm động niệm, phân biệt chấp trước. Cho nên điều mà họ đạt được, dùng lời hiện tại mà nói, là Phật học thường thức. Bạn có thể đạt được chỉ là Phật học thường thức mà thôi. Bạn chưa có chỗ ngộ, bạn chưa ngộ nhập. Tiến thêm một bước nữa. Đích thực là trong khi nghe kinh, nghe pháp, mà có thể thật sự khế nhập nghĩa lý của lời chư Phật Bồ Tát đã nói. Hoàn toàn có thể tùy thuận lời giáo huấn của Phật Đà trong cuộc sống, trong công việc, trong xử sự đối người tiếp vật. Khởi tâm động niệm, lời nói việc làm đều có thể tùy thuận theo nghĩa lý của Phật dạy. Điều này gọi là nhu thuận nhẫn. Địa vị này cao hơn địa vị trước, là tứ địa, ngũ địa, lục địa Bồ Tát. Họ đã làm được rồi. Ở trong các buổi giảng, chúng tôi thường xuyên khuyến khích đồng tu. Cái gì mới gọi là tu hành chân thật?
tùy thuận theo lời dạy bảo của Phật Bồ Tát là thật sự tu hành. Phật Bồ Tát ở đâu? Lời giáo huấn của Phật Bồ Tát chính là kinh luận. Ba tạng kinh luật luận. Số lượng của ba tạng rất nhiều. Người xưa dùng từ mênh mông như biển cả để thí dụ. Chúng ta tu học trong vô lượng pháp môn thì giống như biển lớn vậy. Chúng ta chỉ lấy một ngụm nước để uống là đủ rồi. Hay nói cách khác, trong vô lượng pháp môn, chúng ta chỉ chọn một pháp môn. Ở phía trước tôi có nói với các đồng tu thâm nhập một môn. Phải thâm nhập đến lúc nào mới dừng? Đến lúc minh tâm kiến tánh. Chưa thấy được tánh thì không nên nghiên cứu thêm một pháp môn thứ hai. Cái gì gọi là thấy tánh? Trong giáo hạ không gọi là thấy được tánh, không dùng cái danh từ này. Giáo hạ gọi là đại khai viên giải. Lúc chưa đạt được điều này thì bạn không nên xem kinh khác. Đến lúc đại khai viên giải, tự mình có biết hay không? Dĩ nhiên là biết. Đại khai viên giải chính là minh tâm kiến tánh của Thiền Tông. Vào lúc đó thì tình trạng như thế nào? Có thể tham khảo ở trong Lục Tổ Đàn Kinh. Khẳng định là không sanh phiền não, thường sanh trí huệ. Trong công việc, trong cuộc sống, sáu căn tiếp xúc cảnh giới sáu trần, không sanh phiền não, thường sanh trí huệ. Vào lúc đó bạn đã đại khai viên giải rồi. Còn có một hiện tượng rất rõ ràng. Kinh điển của Phật giáo, bất luận là bộ kinh nào, khi bạn vừa mở ra xem, nhất định là không có hoài nghi. Trong từng chữ từng câu, chúng tôi thường nói là vô lượng nghĩa. Bạn xem đều là có thể hiểu nghĩa. Lúc này bạn muốn giảng kinh, có cần phải chuẩn bị trước hay không? Không cần chuẩn bị. Bạn lật quyển kinh ra, đối diện với đại chúng, bạn có năng lực quán cơ. Đại chúng ở tại buổi giảng này căn cơ như thế nào? Nên giảng sâu hay là giảng cạn? Nói dài hay là nói ngắn? Thật sự tự tại, vô ngại. Đến lúc đó bạn có thể xem được tất cả kinh điển. Vì sao vậy? Không tốn sức lực. Ngài Long Thọ là Sơ Địa Bồ Tát. Ở chỗ này bạn nên biết Ngài đã đắc nhẫn gì? Âm hưởng nhẫn. Ở trình độ này thì bộ Đại Tạng Kinh chỉ có 3 tháng là đọc xong. Không phải là đọc một lần. Trong 3 tháng, tất cả kinh điển trong Đại Tạng Kinh Ngài đều đọc thông hết. Đây gọi là đại khai viên giải. Không có cái năng lực này, chúng ta xem một bộ kinh thì còn rất nhiều chỗ xem không hiểu. Được rồi, chẳng muốn xem nữa, lãng phí thời gian. Tự biết là trình độ bản thân còn kém lắm. Lúc lật kinh ra xem, hình như là mình đã học thuộc kinh này rồi. Lúc này thì được. Tiêu chuẩn của người xưa là ở chỗ này, cho nên họ có thành tựu. Chưa đạt đến trình độ này, tuyệt đối không nên xem thêm một bộ kinh nào khác.
Đây là gì? Là nhẫn. Họ có thể nhẫn nại. Hiện nay tại sao người ta không thể thành tựu? Người hiện nay không có tâm nhẫn nại, chỉ mơ ước diễn vong. Cho nên cổ nhân nói dục tốc tắc bất đạt. Khi chúng tôi còn trẻ, trong lúc đang cầu học, lão sư thường xuyên dạy, chỉ ra khuyết điểm hay mắc phải của thanh niên thời đó là điều gì? Lòng nôn nóng. Lúc nào cũng hy vọng bản thân mình tu giỏi hơn người khác, nói hay hơn người khác. Có cái lòng nôn nóng này là không tốt. Vì sao vậy? Họ không thể tuân theo quy tắc. Thí dụ như học giảng kinh, lão sư dạy cho người sơ học chúng ta. Sơ học cũng là luyện tập. Luyện tập giảng kinh. Trong lúc luyện tập giảng kinh, nhất định phải tuân theo quy củ. Bạn xem, ở trong nghiên cứu về nội điển giảng tọa đã nói một số quy củ đều phải tuân thủ. Mới học giảng kinh nhất định phải có chỗ nương tựa. Nương theo cái gì? Nương theo chú giải của cổ nhân. Chỉ có thể nương theo một loại chú giải, không thể nương theo hai loại. Hai người giảng, hai người chú giải sẽ không như nhau. Chỉ có thể nương theo một loại. Trong loại này mà gặp sự khó hiểu, cái câu này, cái đoạn này họ chú giải không được rõ ràng. Trường hợp này là có. Tại vì sao cái câu trong đoạn này họ chú giải không được rõ ràng? Vì bản thân người chú giải họ cũng chưa hiểu rõ. Đây là chỗ uyên bác của người ta. Họ không dùng ý của bản thân mình để giải thích. Cho nên cái đoạn này không được rõ ràng. Chỉ đọc theo đoạn văn này, căn cứ theo mặt chữ mà giảng, chẳng có sai. Đây là người tài giỏi. Cho nên người mới học giảng kinh nên nhớ một nguyên tắc: chẳng cầu có công, chỉ cầu không phạm lỗi. Bạn mới học được tốt, mới có thể học có kết quả. Cái nền tảng của bạn mới được chuẩn bị vững chắc. Mới bắt đầu thì học tốt, giành công lao, bạn khẳng định là thất bại. Chắc chắn là bạn sẽ bị đào thải. Cho nên người học giảng kinh rất nhiều, nhưng cuối cùng người thật sự có thể giảng kinh không có bao nhiêu. Nguyên nhân do đâu vậy? Chúng tôi thấy được là không vâng theo lời dạy bảo của lão sư. Đây chính là không trì giới. Tuân theo lời dạy bảo của lão sư chính là trì giới. Không muốn tuân theo, luôn mơ ước diễn vong, bản thân muốn tùy tiện phát huy, đến sau cùng phiền phức xảy ra. Từ xưa đến nay, biết bao nhiêu người đã thất bại rồi, đều là do nguyên nhân này. Tuổi của lão sư lớn hơn chúng ta, thời gian tu học của lão sư lâu hơn chúng ta, kinh nghiệm của lão sư phong phú hơn chúng ta. Ngài dạy cho chúng ta chẳng có sai. Nếu không có lòng nhẫn nại thì làm sao thành công được chứ? Ở trên kinh Kim Cang, Thế Tôn đã nói một câu rất là hay: sự thành tựu của các pháp là do nhẫn. Tất cả các pháp là nói thế gian và xuất thế gian, có thể bao gồm bên trong. Tất cả pháp thế xuất thế gian muốn được thành tựu, mấu chốt là phải nhẫn.
Bạn muốn làm việc lớn thì phải có sự nhẫn nại lớn. Làm việc nhỏ phải có sự nhẫn nại nhỏ. Tâm địa nóng nảy, không có sự nhẫn nại, làm việc gì cũng không thành công. Đây là kinh nghiệm của người xưa. Chúng ta tỉ mỉ quan sát những người ở chung quanh hiện nay. Bạn quan sát tỉ mỉ, bất luận họ làm ngành nghề nào, họ đã thành tựu thì chắc chắn là họ có sự nhẫn nại. Bạn học đại học cũng mất 4 năm. Bạn mà không có sự nhẫn nại trong 4 năm thì bạn chẳng có cách gì để tốt nghiệp. Bạn không thể rút ngắn 4 năm còn 2 năm. Điều này không làm được. Nhất định phải có lòng nhẫn nại, phải luôn nhẫn nại. Chỉ có nhu thuận thì họ mới có thể khế nhập cảnh giới của kinh giáo. Cảnh giới của kinh giáo chính là cảnh giới của chư Phật Bồ Tát. Cho nên không có lòng nhẫn nại thì không thể thành tựu. Vô sanh nhẫn, địa vị này càng cao. Sự giải thích của cổ đức rất là đơn giản. Chứng thật lìa tướng là 4 chữ này. Thật là gì? Là thật tướng. Tự thân chứng được thật tướng của vũ trụ nhân sanh. Lìa tướng, lìa cái tướng gì? Là lìa tướng nói năng, tướng danh tự. Xác thực là lìa tướng tâm duyên. 3 tướng này là đã lìa rồi. Sơ địa Bồ Tát thì bắt đầu lìa, nhưng lìa vẫn chưa hết. Đến thất địa, bát địa thì lìa được tất cả rồi. Sở dĩ vô sanh nhẫn, biết được tất cả các pháp thế xuất thế gian vốn là không sanh. Vốn là không sanh thì làm gì có diệt. Cho nên nói các pháp không sanh không diệt. Đến khi nào bạn có thể chứng được tất cả pháp không sanh không diệt thì bạn chính là Bồ Tát vô sanh pháp nhẫn. Tất cả pháp không sanh không diệt. Cái thân này của chúng ta là một pháp trong tất cả các pháp. Có sanh tử hay không? Không có. Có bị già đi hay không? Xin nói với các vị, không có. Cái đạo lý này rất là sâu sắc. Đây là lời nói thật với các vị. Nếu thật sự không có sự sanh diệt, nói rằng không sanh không diệt, đây là lời nói vô ích, trở nên chẳng có ý nghĩa gì. Thật sự là có sanh diệt. Sanh diệt cùng với không sanh không diệt là hoàn toàn như nhau. Đó là nói tốc độ của sự sanh diệt này là quá nhanh. Quả thật là bạn nhìn không thấy sự sanh diệt. Bạn xem trong Kinh Nhân Dương có nêu lên thí dụ. Chúng tôi đã có nói, một khẩy móng tay có 60 sát na, chính là 1/60 cái khẩy móng tay.
gọi là một sát na. Chúng ta khẩy móng tay rất nhanh, dùng lực khẩy nhanh. 1 giây chúng ta có thể khẩy 4 lần. 4 nhân 60, 4 lần 60. Phật nói trong một sát na có 9 tâm lần sanh diệt. Chúng ta tính thử 1 giây khẩy móng tay được 4 lần. 4 nhân 60 rồi nhân cho 900, vừa đúng 2 lần 10 vạn 8.000. Trong 1 giây có 216.000 lần sanh diệt. Làm sao bạn có thể nhìn thấy được nó có sanh diệt? Không sanh không diệt là Phật từ ở chỗ này mà nói ra. Cho nên ở trong Kinh Kim Cang có nói tất cả các pháp hữu vi như mộng huyễn, bèo bọt, như xương cũng như điện. Điện là điện chớp. Vậy chúng ta hãy nên quán như vậy. Bạn có thể từ chỗ này mà khế nhập, thì bạn chứng được vô sanh pháp nhẫn. Bạn thật sự biết được tất cả pháp không sanh không diệt. Ở đoạn này tôi còn nhớ ở trong Kinh Hoa Nghiêm, hình như là dùng 6-7 giờ đồng hồ để giảng một câu này. Khi tôi giảng câu này, đặc biệt nói với chư vị đồng tu, trong Kinh Nhân Dương, cách nói này của Thế Tôn không phải là pháp cứu cánh, là phương tiện mà nói. Nếu nói thật thì tốc độ đó còn nhanh hơn. 1/200.000 giây cũng không phải là nhanh. 1/2 triệu giây, 1/20 triệu giây, 1/200 triệu giây. Đây mới là nói đến sự chân thật cho bạn biết. Làm gì có sanh diệt, nhưng thật sự có sự sanh diệt. Sanh diệt đồng thời. Trong sự sanh diệt chắc chắn là bạn không có cách nào đem nó phân chia giới hạn, nên gọi là không sanh không diệt. Mỗi một tướng đều là độc lập nhau. Hiện nay khoa học kỹ thuật phát triển, đối với đạo lý mà Phật đã nói, chúng ta tương đối dễ nhận thức hơn. Khi tôi còn trẻ, thích công việc quay phim, tôi đã dùng qua hơn 20 mấy cái máy quay phim. Hiện giờ thì không còn nữa, một cái cũng không còn. Tôi đã dùng qua loại máy 16mm, chính là máy quay phim điện ảnh. Tôi có 2 máy. Tôi còn có một bộ thiết bị tự tôi có thể cắt ráp. Phật nói ở trên kinh thì tôi có thể hiểu. Tốc độ của máy quay phim là 24 tấm 1 giây. Ống kính đóng mở 24 lần. Mỗi lần mở là chụp 1 tấm, lập tức đóng lại, lại mở ra lần thứ 2, chụp tấm tiếp theo. Cho nên bạn xem cái cuộn phim, một cuộn phim lúc chiếu tốc độ rất nhanh, lúc chiếu ra cũng là 24 tấm trong 1 giây. Ống kính cũng là đóng mở 24 lần. Bạn ở trước màn bạc nhìn thấy được những người này đang chuyển động. Thật ra là họ không có chuyển động. Họ có chuyển động đâu? Từng tấm hình có chuyển động đâu? Căn bản là không có chuyển động. Bạn xem thử, 1 giây có 24 lần sanh diệt. Đóng mở chính là sanh diệt, mở ra là sanh, đóng lại là diệt. Trong 1 giây có 24 lần sanh diệt, đã đánh lừa được chúng ta rồi. Chúng ta cảm giác được đó là thật. Bạn hãy nghĩ lại xem. Giống như trong Kinh Nhân Dương đã nói, 1 giây có 200.000 lần sanh diệt. Bạn làm sao mà có thể biết được đó là giả?
Cho nên hiện nay sáu căn chúng ta tiếp xúc cảnh giới sáu trần. Tôi nói với các vị biết, đó là sinh diệt của một phần 100 triệu giây. Nhất định là nhìn không thấy được sanh diệt. Cho nên sanh diệt chính là không sanh diệt. Không sanh diệt chính là sanh diệt. Sanh diệt xác thực là cùng một lúc, là vô sanh pháp nhẫn. Bạn có thể thể hội được cảnh giới như thế này, cái đạo lý này, cái chân tướng sự thật này. Bạn đối với thế xuất thế gian pháp thì tâm của bạn đã bình rồi. Bạn có khởi tâm đồng niệm hay không? Không có. Vì sao vậy? Là giả, không phải là thật. Tất cả pháp không sanh, tất cả pháp không diệt. Con người có sanh tử hay không? Không có sanh tử. Đây là nói thật với các vị. Sanh tử đều không có. Vậy đối với sanh tử có sợ hãi nữa không? Không có. Rời xa điên đảo vọng tưởng, vượt qua tất cả khổ ách. Vậy thì bạn đã thật sự mở mang trí huệ rồi. Bạn cũng hiểu rõ chân tướng của vũ trụ nhân sanh. Cái chân tướng này là bao gồm nhất chân pháp giới. Tuyệt đối không phải nói chính pháp giới của chúng ta là cái hiện tượng này. Đại khái là không phải nhất chân pháp giới, nhưng vẫn là nhất chân pháp giới. Cho nên trong tất cả các pháp thế xuất thế gian, nói rõ ra chỉ có nhân quả, báo ứng. Trong kinh Phật nói là nhân duyên quả báo. Đây là chân lý. Vạn pháp giai không, nhân quả bất không. Vì sao nhân quả bất không? Nhân quả cũng là một pháp trong vạn pháp. Làm gì mà có cái đạo lý bất không? Nhân quả có ba hiện tượng bất không. Nhân quả chuyển biến bất không. Nhân sẽ biến thành quả, quả sẽ biến thành nhân, thì nói là chuyển biến bất không. Nhân quả tương tục bất không. Cảnh này nói tiếp cảnh kia, một cách liên tục. Từ trên cuộn phim điện ảnh, bạn có thể hoàn toàn xem thấy rõ ràng. Bạn sẽ thật sự hiểu rõ ràng. Về nhân quả bất không, chuyển biến bất không, tương tục bất không, tuần hoàn bất không. Thật sự hiểu được cái đạo lý này là Đại Bồ Tát, không phải là người thông thường. Nghiệp chướng của họ thật sự đã tiêu hết rồi. Họ không còn nghiệp chướng nữa. Không còn nghiệp chướng thì họ vẫn còn đến chính pháp giới. Cũng có thể nói họ đến 10 pháp giới. Bởi vì pháp giới Phật trong 10 pháp giới, mỗi vị Phật này chưa kiến tánh. Bên Thiên Thai đã nói là Tạng giáo Phật, Thông giáo Phật chưa kiến tánh. Trên thực tế họ vẫn là ở quả vị Bồ Tát. Những vị minh tâm kiến tánh, thật sự khế nhập chân tướng của vũ trụ nhân sanh, họ rất là từ bi. Ứng hóa trong 10 pháp giới là để giáo hóa chúng sanh. Các ngài không phải là vì chuyện khác. Các ngài đến để giáo hóa chúng sanh. Các ngài đến giáo hóa. Vì sao vậy? Không có lý do, không có nguyên nhân. Cho nên trong Kinh Đại Thừa có nói vô duyên đại từ, đồng thể đại bi. Duyên chính là ngày nay chúng ta nói nguyên nhân, điều kiện. Không có điều kiện, không có nguyên nhân. Không có nguyên nhân, không có điều kiện thì làm sao đến?
Chúng sanh có cảm thì các ngài có ứng. Giống như chuông mõ để ở trước mặt ta vậy. Nó có âm thanh hay không? Không có âm thanh. Bạn gõ nó thì nó mới phát ra âm thanh. Đây gọi là cảm ứng. Chúng sanh có cảm thì các ngài tự nhiên có ứng. Bạn hỏi các ngài, lý do gì có ứng? Không có lý do. Bạn đánh chuông thì chuông kêu. Nếu đánh mạnh thì nó kêu tiếng lớn. Bạn hỏi nó nguyên nhân gì? Không có nguyên nhân. Bên trong không có nguyên nhân, chỉ có một chân lý. Cái chân lý này là đồng thể. Tận hư không biến pháp giới, cùng một pháp thân. Đây là đồng thể. Mắt chúng ta nhìn thấy vô số chúng sanh. Chúng sanh từ đâu đến? Là từ trong tự tánh của chúng ta mà biến hiện ra. Là từ tâm tưởng sanh. Thuận cảnh, nghịch cảnh, người thiện, người ác đều là từ nơi tâm của mình biến hiện ra. Tâm của bạn thiện thì cảnh giới này thiện. Tâm địa bất thiện thì cảnh giới bất thiện. Tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. Bạn không thể trách cảnh giới bên ngoài. Bạn nên trách bản thân mình. Cho nên phàm phu chúng ta đã sai phương hướng. Tâm thì chạy theo bên ngoài. Tất cả đều trách móc người khác. Người giác ngộ thì không phải như vậy. Cho nên người giác ngộ thì họ tìm cầu ở bên trong. Cho nên bạn phải từ ở bên trong mà học, mà quan sát thì bạn mới có thể chứng vô thượng đạo. Nếu bạn phan duyên từ bên ngoài, vậy thì phiền não của bạn lớn rồi. Tập khí phiền não vĩnh viễn không đoạn được. Mỗi ngày sẽ tăng trưởng. Tu học như vậy, cái cách học này thì ở trong Phật Pháp gọi là ngoại đạo. Cho nên nói ngoại đạo không phải là mắng người ta. Vì ngoại đạo là gì? Là tâm cầu Pháp bên ngoài. Bộ kinh Đại Thừa Vô Lượng Thọ này, bạn phải là ở bên trong bộ kinh này mà cầu. Nếu tâm cầu bên ngoài thì bạn sẽ biến thành ngoại đạo rồi. Bộ kinh Vô Lượng Thọ này, cầu được vô lượng thọ ở trong tự tánh của mình, vậy là bạn thật sự đạt được rồi. Cổ nhân thường nói, duy tâm tịnh độ, tự tánh di đà. Chúng ta dùng điều này để mà chứng được tự tánh di đà, duy tâm tịnh độ. Vậy thì đúng rồi. Cho nên kinh dạy, người xưa có một thí dụ cũng rất là hay. Kinh điển giống như một tấm bảng chỉ đường. Các bạn đi trên đường, bạn xem mỗi đầu một con đường đều có một tấm bảng chỉ đường, báo cho bạn biết đây là con đường gì. Kinh điển là bảng chỉ đường chứ không phải là con đường. Nó thì có ích, nhưng không thể chấp vào nó. Nếu bạn chấp vào nó, khi bạn đi đến con đường ô tiết, bạn tìm thấy tấm bảng chỉ đường ô tiết, liền nói tôi đã đến đường ô tiết rồi. Các bạn đều sẽ cười người đó, nói là người này thật ngốc nghếch. Cho nên người thông minh nhìn thấy cái tấm bảng này thì biết được con đường này chính là đường ô tiết. Tấm bảng chỉ đường không phải là đường ô tiết. Cái bộ kinh này không phải là A-di-đà Phật, cũng không phải là thế giới cực lạc. Nhưng mà bạn phải tìm tự tánh di đà, phải tìm duy tâm tịnh độ. Kinh điển là sự hướng dẫn, là bản chỉ đường. Nó có sự hữu ích. Chúng ta từ ở chỗ này mà thể hội. Trong kinh này
nói 3 loại nhẫn. Thực tại mà nói, đối với trình độ hiện tại của chúng ta mà nói, thực tại là quá sâu, là quá khó. Nhưng mà chúng ta nên biết được cái đạo lý này. Hiểu được cái chân tướng sự thật thì đâu có đạo lý tâm không thanh tịnh chứ. Làm sao mà khởi dậy vọng niệm? Ngay cả Ngài Viên Liễu Phàm, ông tin tưởng Khổng Tiên Sinh đoán mạng cho ông. Đoán mạng rất là chính xác. Một vọng niệm ông cũng không có. Vì sao vậy? Khởi vọng niệm làm con người rất mệt mỏi. Ông rất thông minh, dạng duyên buông bỏ, suốt ngày từ sớm đến tối giữ tâm thanh tịnh. Thực tế mà nói, cái tâm thanh tịnh đó của ông trong Phật Pháp gọi là vô minh. Nếu như ông tu được thành công, cách tu của ông là vô tưởng định. Không phải là chứng quả, không phải là chân tướng sự thật. Chúng ta nhất định phải hiểu rõ. Ở trong chú giải của cư sĩ Hoàng Niệm Tổ có nói 3 loại nhẫn trong kinh, đem âm hưởng nhẫn xếp vị trí thứ nhất, nhu thuận nhẫn xếp vị trí thứ hai. Ông nói cách sắp xếp này cùng với cách sắp xếp ở trong kinh Hiền Kiếp là khác nhau, nhưng mà hoàn toàn giống với thập nhẫn ở trong kinh Hoa Nghiêm. Ở trong kinh Hoa Nghiêm có nói 10 loại nhẫn. Thứ nhất là âm hưởng nhẫn. Ý nghĩa của âm hưởng nhẫn, các vị hãy nên nhớ cho kỹ. Đây là thanh văn. Tại vì sao gọi là thanh văn? Thanh văn là A-la-hán, nghe Phật giảng kinh thuyết pháp mà ngộ nhập thì gọi là thanh văn. Các vị đó nghe kinh, nghe pháp mà có thể ngộ nhập, xác thực là phù hợp với 3 tiêu chuẩn của Bồ Tát Mã Minh. Không chấp tướng nói năng, không chấp tướng danh tự, chỉ là nghe tuyệt đối, không khởi vọng tưởng, không cần phải suy nghĩ điều của Ngài nói có ý nghĩa gì. Nghe lâu thì đột nhiên khai ngộ. Hàng ngày đều huân tập một cách liên tục, rồi có một ngày bạn sẽ khai ngộ. Khai ngộ, có người khai ngộ rất sớm, thời gian rất ngắn thì khai ngộ. Có người thậm chí vài năm hoặc là mấy chục năm đều có. Đây là nguyên nhân gì vậy? Phiền não tập khí của mỗi người không như nhau. Tập khí phiền não càng nặng thì bạn phải cần thời gian tương đối lâu. Nhẫn là định, sức định. Bạn xem trong 6 Ba La Mật, phía sau nhẫn nhục Ba La Mật mới là tinh tấn, rồi mới đến thiền định. Cho nên nhẫn nhục là nền tảng cho thiền định. Không thể nhẫn thì làm sao đạt được định? Không định thì làm sao khai huệ? Sau đó bạn mới hiểu được nhẫn là điều quan trọng vô cùng. Ở trong kinh Phật vô cùng xem trọng. Ở trong kinh Kim Cang đã nói Bồ Tát lục độ. Ở trong lục độ chỉ có bố thí và nhẫn nhục được nói nhiều nhất. Cẩn dịch Vọng Tây Cư Sĩ. Địa chỉ email vongtaicư sĩ@gmail.com. Người đọc Hạnh Quang.
phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử thiện chân thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sinh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.